Phép toán tích chập là một trong những khối xây dựng cơ bản của mạng Neuron tích chập. Sử dụng phát hiện cảnh làm ví dụ, trong video này, bạn sẽ thấy cách phép toán tích chập hoạt động. Trong các video trước, tôi đã nói về cách các lớp trước của mạng Neuron có thể phát hiện các cảnh, và sau đó các lớp sau có thể phát hiện các bộ phận của vật thể, và sau đó các lớp sau nữa có thể phát hiện các bộ phận của vật thể hoàn chỉnh như khuôn mặt người trong trường hợp này. Trong video này, bạn sẽ thấy cách bạn có thể phát hiện các cảnh trong một ảnh. Hãy lấy một ví dụ. Với một bức ảnh như vậy, để máy tính tìm ra các vật thể trong bức ảnh này, điều đầu tiên bạn có thể làm là phát hiện các cạnh dọc trong ảnh này. Ví dụ, ảnh này có tất cả các đường thẳng đứng nơi có lan can, cũng như, bạn biết đấy, các đường thẳng đứng ở đường viền của những người đi bộ này. Và những thứ đó được phát hiện trong đầu ra của bộ phát hiện cạnh dọc này. Và bạn cũng có thể muốn phát hiện các cạnh ngang. Ví dụ, có một đường ngang rất đậm nơi có lan can này, và nó cũng được phát hiện ở đâu đó gần đây. Vậy làm thế nào để bạn phát hiện các cạnh trong một ảnh như thế này? Hãy xem một ví dụ. Đây là một ảnh thang độ xám 6x6. Và bởi vì đây là một ảnh thang độ xám, đây chỉ là một ma trận 6x6x1 thay vì 6x6x3, bởi vì chúng nằm trên các kênh RGB riêng biệt. Để phát hiện các cạnh, hoặc giả sử các cạnh dọc trong ảnh này, những gì bạn có thể làm là xây dựng một ma trận 3x3. Và trong ngôn ngữ của thuật ngữ mạng Neuron tích chập, đây sẽ được gọi là một bộ lọc. Và chúng ta sẽ xây dựng một bộ lọc 3x3, hoặc ma trận 3x3 trông như thế này. 1, 1, 1, 0, 0, 0, âm 1, âm 1, âm 1. Đôi khi các bài báo nghiên cứu sẽ gọi đây là một hạt nhân thay vì một bộ lọc, nhưng tôi sẽ sử dụng thuật ngữ bộ lọc trong các video này. Và những gì bạn sẽ làm là lấy ảnh 6x6 và chập nó, và phép toán tích chập được ký hiệu bằng dấu hoa thị này, và chập nó với bộ lọc 3x3. Một điều không may mắn về ký hiệu là trong toán học, dấu hoa thị là ký hiệu tiêu chuẩn cho tích chập, nhưng trong Python, nó cũng được sử dụng để biểu thị phép nhân, hoặc có thể là phép nhân từng phần tử. Vì vậy, dấu hoa thị này có hai mục đích, đó là ký hiệu quá tải. Nhưng tôi sẽ cố gắng nói rõ trong các video này khi dấu hoa thị này đề cập đến tích chập. Và đầu ra của toán từ tích chập này sẽ là một ma trận 4x4 mà bạn có thể diễn giải, mà bạn có thể coi là một ảnh 4x4. Và cách bạn tính toán đầu ra 4x4 này như sau. Để tính phần tử đầu tiên, phần tử trên cùng bên trái của ma trận 4x4 này, bạn sẽ lấy bộ lọc 3x3 và dán nó lên trên vùng 3x3 của ảnh đầu vào ban đầu của bạn. Vì vậy, tôi đã viết ở đây 1, 1, 1, 0, 0, 0, âm 1, âm 1, âm. Và những gì bạn nên làm là lấy tích từng phần tử. Vì vậy, cái đầu tiên sẽ là 3x1, và sau đó cái thứ hai sẽ là 1x1. Tôi đang đi xuống đây 1x1, và sau đó cộng 2x1 cái này. Và sau đó cộng tất cả 9 số kết quả. Vậy thì cột giữa cho bạn 0 x 0 cộng 5 x 0 cộng 7 x 0. Và sau đó cột ngoài cùng bên phải cho 1 x âm 1. 8 x âm 1 cộng 2 x âm 1. Và cộng 9 số này sẽ cho bạn âm 5. Và vì vậy, tôi sẽ điền âm 5 vào đây. Được chứ? Và bạn có thể cộng 9 số này theo bất kỳ thứ tự nào. Chỉ là tôi đã đi xuống hàng đầu tiên, sau đó chỉ là tôi đã đi xuống cột đầu tiên, sau đó cột thứ hai, rồi cột thứ ba. Tiếp theo, để tìm ra phần tử thứ hai này là gì, bạn sẽ lấy ô vuông màu xanh lam và dịch chuyển nó sang phải một bước như thế này. Và để tôi loại bỏ các dấu màu xanh lá cây ở đây, và bạn sẽ thực hiện phép nhân từng phần tử và phép cộng tương tự. Vì vậy, bạn có 0 x 1, cộng 5 x 1, cộng 7 x 1, cộng 1 x 0, cộng 8 x 0, cộng 2 x 0, cộng 2 x âm 1, cộng 9 x âm 1,
cộng 5 nhân âm. Và nếu bạn cộng 9 số đó, bạn sẽ nhận được âm 4. Và cứ như vậy, nếu bạn dịch chuyển cái này sang phải, thực hiện 9 phép nhân và cộng chúng lại, bạn sẽ nhận được 0. Và sau đó ở đây, bạn sẽ nhận được 8. Và chỉ để xác minh, bạn có 2 cộng 9 cộng 5, đó là 16. Sau đó, cột giữa cho bạn 0. Và sau đó cột ngoài cùng bên phải, 4 cộng 1 cộng V nhân âm 1, đó là âm 8. Vậy đó là 16 ở cột bên trái trừ 8, và kết quả là 8, phải, như chúng ta có ở đây. Tiếp theo, để có được phần tử này, ở hàng tiếp theo, những gì bạn làm là lấy ô vuông màu xanh lam, và bây giờ dịch chuyển nó xuống 1. Vì vậy, bây giờ bạn có nó ở vị trí đó. Và một lần nữa, lặp lại phép nhân từng phần tử, và sau đó là bài tập cộng. Và nếu bạn làm điều đó, bạn sẽ nhận được âm 10 ở đây. Và nếu bạn dịch chuyển một sang phải, bạn sẽ nhận được âm 2, và sau đó 2, và sau đó 3, và cứ như vậy, để sau đó điền vào tất cả các phần tử còn lại của ma trận. Và để rõ ràng, âm 16 này sẽ thu được bằng cách, bạn biết đấy, từ vùng 3 x 3 phía dưới bên phải này. Vì vậy, một ma trận 6 x 6 được chập với một ma trận 3 x 3 cho bạn một ma trận 4 x 4. Và những ảnh và bộ lọc này, chúng thực sự chỉ là ma trận có các chiều khác nhau. Nhưng ma trận ở bên trái thuận tiện để diễn giải như một ảnh, và ma trận ở dưới chúng ta diễn giải như một bộ lọc, và ma trận ở bên phải, bạn có thể diễn giải nó như một ảnh khác. Và điều này hóa ra là một bộ phát hiện cạnh dọc. Và bạn sẽ thấy lý do tại sao ở slide tiếp theo. Tuy nhiên, trước khi tiếp tục, chỉ có một nhận xét khác, đó là nếu bạn thực hiện điều này trong một ngôn ngữ lập trình, thì trên thực tế, hầu hết các ngôn ngữ lập trình sẽ có một số hàm khác thay vì dấu hoa thị để biểu thị tích chập. Ví dụ, trong bài tập lập trình, bạn sử dụng hoặc bạn triển khai một hàm gọi là CONFOLWALD. Nếu bạn làm điều này trong TensorFlow, có một hàm tf.nn.conf2d, bạn biết đấy. Và sau đó các framework lập trình Deep Learning khác trong framework Keras mà bạn sẽ thấy sau trong khóa học này, có một hàm gọi là conf2d thực hiện tích chập, và vân vân. Nhưng tất cả các framework Deep Learning có hỗ trợ tốt cho thị giác máy tính sẽ có, bạn biết đấy, một số hàm để thực hiện toán tử tích chập này. Vậy tại sao điều này lại thực hiện phát hiện cạnh dọc? Hãy xem một ví dụ khác. Vì vậy, để minh họa điều này, chúng ta sẽ sử dụng một ảnh đơn giản hóa. Vì vậy, đây là một ảnh 6 x 6 đơn giản, nơi nửa bên trái của ảnh là 10 và nửa bên phải là 0. Nếu bạn vẽ biểu đồ này như một bức ảnh, nó có thể trông như thế này. Trong đó nửa bên trái, các số 10, cho bạn các giá trị cường độ điểm ảnh sáng hơn, và nửa bên phải cho bạn các giá trị cường độ điểm ảnh tối hơn. Tôi đang sử dụng màu xám đó để biểu thị số 0, mặc dù có lẽ nó cũng có thể được vẽ là màu đen. Nhưng trong ảnh này, rõ ràng có một cạnh dọc rất mạnh ngay giữa ảnh này khi nó chuyển từ màu trắng sang màu đen hoặc màu trắng sang màu tối hơn. Vì vậy, khi bạn chập cái này với bộ lọc 3 x 3, và vì vậy bộ lọc 3 x 3 này có thể được hình dung như sau, nơi nó sáng hơn. Các điểm ảnh sáng hơn ở bên trái, và sau đó là các số không tông màu trung bình ở giữa, và sau đó tối hơn ở bên phải. Những gì bạn nhận được là ma trận này ở bên phải. Vì vậy, chỉ để xác minh phép toán này nếu bạn muốn, ví dụ số 0 này thu được bằng cách lấy tích của từng phần tử, và sau đó nhân với khối 3 x 3 này. Và vì vậy bạn nhận được từ cột bên trái 10 cộng 10, và sau đó là các số 0 ở giữa, và sau đó là âm 10, âm 10, âm 10. Đó là lý do tại sao bạn kết thúc với số 0 ở đây. Trong khi đó, ngược lại, nếu 30 đó sẽ thu được từ cái này, mà bạn nhận được từ việc có 10 cộng 10. Và sau đó trừ 0, đó là lý do tại sao bạn kết thúc với 30 ở đó. Bây giờ, nếu bạn vẽ biểu đồ ma trận ngoài cùng bên phải này như một ảnh, nó sẽ trông như thế, nơi có vùng sáng hơn này ngay giữa. Và điều đó tương ứng với việc đã phát hiện ra cạnh dọc này ngay giữa ảnh 6 x 6 của bạn.
Và trong trường hợp các chiều ở đây có vẻ hơi sai, rằng cạnh được phát hiện có vẻ thực sự dày, đó chỉ là vì chúng ta đang làm việc với những ảnh rất nhỏ trong ví dụ này. Và nếu bạn đang sử dụng, giả sử, một ảnh 1000 x 1000 thay vì ảnh 6 x 6, thì bạn sẽ thấy rằng điều này thực hiện khá tốt việc phát hiện các cạnh dọc trong ảnh của bạn. Và trong ví dụ này, vùng sáng ở giữa này chỉ là cách ảnh đầu ra nói rằng có vẻ như có một cạnh dọc mạnh ngay giữa ảnh. Và có lẽ một trực giác để rút ra từ phát hiện cạnh dọc là một cạnh dọc là một vùng 3 x 3, vì chúng ta đang sử dụng một bộ lọc 3 x 3, nơi có các điểm ảnh sáng ở bên trái, và bạn không quan tâm nhiều đến những gì ở giữa, và các điểm ảnh tối ở bên phải. Và giữa ảnh thực sự, trong ảnh 6 x 6 thực sự là nơi, bạn biết đấy, có thể có các điểm ảnh sáng ở bên trái, và các điểm ảnh tối ở bên phải. Và đó là lý do tại sao nó nghĩ rằng có một cạnh dọc. Và phép toán tích chập cung cấp cho bạn một cách thuận tiện để chỉ định cách tìm các cạnh dọc này trong một ảnh. Vì vậy, bây giờ bạn đã thấy cách toán tử tích chập hoạt động. Trong video tiếp theo, bạn sẽ thấy cách sử dụng cái này và sử dụng nó như một trong những khối xây dựng cơ bản của mạng Neuron tích chập.